Bé học về từ trái nghĩa trong tiếng Việt qua phim hoạt hình. 1. Cao, thấp. Cây tre cao vút, bụi cỏ thấp lè tè. 2. Sáng, tối. Mặt trời mọc trời sáng bừng, mặt trăng lên trời tối đen. 3. Nóng, lạnh. Mùa hè trời nóng bức, mùa đông trời lạnh giá. 4. Mềm, cứng. Chiếc gối mềm mại, viên đá cứng cáp. 5. Nhanh, chậm. Thỏ chạy nhanh nhẹn, rùa bò chậm rãi. 6. Rộng, hẹp. Đồng lúa rộng mênh mông, con đường hẹp mon men. 7. Dày, mỏng. Cuốn sách dày đặc, tờ giấy mỏng manh. 8. Sạch, bẩn. Bàn học sạch sẽ, bãi đất bẩn thỉu. 9. Bới, cũ. Quyển sách mới toanh, quyển sách cũ kỹ. 10. Đầy, trống. Cái bình đầy nước, cái chậu trống không. 11. Đẹp, xấu. Bông hoa đẹp rực rỡ, cành cây xấu xí. 12. Khô, ướt. Cát biển khô ráo, áo ướt sũng. 13. Đắng, ngọt. Quả bưởi đắng ngắt, kẹo sô-cô-la ngọt ngào. 14. Mặn, nhạt. Biển cả mặn mòi, canh rau nhạt nhẽo. 15. Dài, ngắn. Sông dài thăm thẳm, dây chuyền ngắn xinh xắn. 16. Thật, giả. Tiền thật, tiền giả. 17. Lớn, bé. Bố lớn, con bé. 18. Khó, dễ. Bài toán khó nhằn, câu hỏi dễ dàng. 19. Rộng, chật. Cánh đồng rộng lớn, phòng học chật hẹp. 20. Yên tĩnh, ồn ào. Thư viện yên tĩnh, quảng trường ồn ào. Nhấn thích và đăng ký kênh Mẹ Kể Bé Nghe để không bỏ lỡ những video thú vị dành cho bé nhé. Kênh YouTube Mẹ Kể Bé Nghe gồm 5 chuyên mục giúp bé thông minh hơn mỗi ngày. Muốn học kiến thức bổ ích, bé hãy truy cập học cùng bé. Đừng quên học tiếng Anh cơ bản trong bé học tiếng Anh, thêm các mục khác dành cho mẹ và bé là chuyện cổ tích mỗi ngày, chuyên mục phụ huynh và hoạt động sáng tạo.